Bây giờ kiểm tra lại trước là bị sao nhỉ, ngã à? Thì bây giờ mà kiểm tra lại thì phải chụp cái CT sọ não. Thế có hết nhiều tiền không? Cái đấy thì bây giờ nó khoảng hơn 1 triệu. Thưa bác sĩ, bây giờ còn phương pháp nào mà hết ít tiền hơn không ạ? Cái này là của cháu thì do chấn thương, nó tổn thương cái não. Thì bắt buộc phải chụp CT thì mới phát hiện được cái tổn thương ở trong não đấy. Thì không có phương pháp nào gọi là để ít tiền hơn để kiểm tra được. Nếu vậy hiện tại thì bây giờ cháu không đủ tiền, cháu hẹn bác sĩ là khi nào đủ tiền cháu sẽ đi khám. Ok thì hẹn mà gì khác đi. Bây giờ mình sẽ đi thu hoạch để kiếm đủ tiền còn đi khám.
Đây rồi. Mình hai này. Mai mình có thu hoạch ở nhà chị kia. Chị bảo mướp đắng này phơi khô uống cũng rất là tốt cho sức khỏe. Hay là mình cũng là phơi khô hoặc là cất đi để uống dần.
Đấy, rất hoa sen này sống rồi đấy. Mình đi làm cho nó một cái bể